Ok, mời tất cả anh chị ăn cơm với ông Tài nha. Cơm một nồi, sườn 2 miếng, lạp xưởng 2 cây, dưa leo, trứng cút, xúc xích, mắm dưa đủ đủ, ớt xay. Ok, mời tất cả anh chị ăn cơm với ông Tài nha. Đồ nấm mày gì nha. Sườn này. Đó. Lạp xưởng. Ngon lắm cả nhà. Wow. Sườn tấm Tài nướng ngon. Quá đã. Cơm này quá là ngon, tuyệt vời, 10 điểm.